Các bạn ơi, sorry mấy bạn nha. Vì hồi nãy mình tự nhiên mình đang quay video á, thì em mình lỡ tay đụng vào cái video, nên bây giờ các bạn xem cái video giùm mình nha. Ok. Và đầu tiên bây giờ mình đã có một cái cục slam. Cái miếng băng keo này gì đó. Cục slam nè. Ok, thì cái cục slam rất là thích luôn. Mình chơi rất là thích cả luôn đó. Wow, đất sét Nhật đúng là lạ thiệt đấy. Rất là nhẹ như bông gòn vậy. Thử mình trộn một cục đất sét Nhật này với lại một cục slam này nó trộn thử xem nó có butter không, hay là nó cứng chứ sao. Mình không nghĩ là nó butter đâu, vì mình nghĩ là nó rất là lắm. Wow. Thì mình nói rồi nha, thì hồi nãy mình đang quay video thì em mình lỡ tay đụng vào nên nó lưu lại, nên mình phải đăng lên 2 phần. Mong các bạn ủng hộ mình nhé. Wow, cái trộn vô cái cục slime này là butter luôn ấy. Wow, rất thích mà luôn. Giống như là có cái cục đất sét Nhật thứ hai vậy á. Wow. Và nếu bạn nào muốn mua đất sét Nhật thì mai mốt mình sẽ bán trên shop của mình. Ok. Hoặc là các bạn sẽ thích. Ngộ nha. Mình chơi Wixi, chơi Slam hay là chơi đất sét Nhật thì giống như chen nhau vậy á. Wixi mình cũng chọt như thế này, Slam cũng vậy, đất sét Nhật cũng vậy. Những cái cục slam này rất là thích. Đất sét Nhật chứ lộn, không phải là slam, chơi slam cái gì nữa. Đất sét Nhật nhỏ siêu đây. Mai mốt mình sẽ lấy hàng về. Các bạn lưu ý nha, bạn Xuân Mai thì bạn học lớp 6 và cũng bằng tuổi với bạn Thanh Mai Channel. Mà bạn ấy bán hàng thì bạn ấy không lừa dối. Không lừa dối nên các bạn đừng sợ nha. Thì cứ mua hàng trên Xuân Mai Shop, mua thả ga. Các bạn đừng sợ tốn tiền nhé. Xuân Mai Shop bán rất là tuyệt vời luôn. Những hàng gì mà của Xuân Mai Shop đều giống như là slam, squishy, đất sét rồi hot sốt rồi các động lực thì bạn nó có bán hết. Thì những cái gì mà liên quan tới có thể làm tới slime ấy, nó có thể bán. Ok, đây là lần hàng thích nhất cuộc đời của mình luôn. Hoặc là bạn Xuân Mai sẽ lấy hàng thật nhiều và mấy mà rất là thích chỗ mà bán nhiều hàng mà rất rẻ luôn. Mà dưới shop Nhật bạn ấy bán có 10k luôn ấy. Mình sẽ gấp cái này lại bỏ ở đây. Hồi nãy thì bạn ấy dán cái tờ giấy này ở ngoài, nhưng mà bây giờ mình bỏ vô trong cho đừng có sợ bị mất ấy. Đây là hàng. Rất là thích đây. Ok, nếu các bạn thấy video này của mình hay, đừng quên đây là một like, một subscribe, chia sẻ cho bạn bè. Và nếu bạn nào muốn mua trên nếu bạn nào muốn mua trên Shopee Shop thì video đầu tiên của mình cũng đã nói rồi nha. Ok, bye bye.